Hi, xin chào các bạn. Chúng mình là K-Top TV. Gần đây ở Việt Nam có rất nhiều các bạn học sinh muốn đi du học Hàn Quốc. Chúng mình làm những video này mong muốn đem đến cho các bạn những thông tin bổ ích về du học Hàn Quốc cũng như là những trường đại học ở Hàn Quốc. Hy vọng là những video của chúng mình sẽ giúp ích một phần nào đó cho các bạn trên con đường chinh phục ước mơ du học. Chúng mình cùng bắt đầu nhé! Hôm nay chúng mình cùng tìm hiểu về ngành quản trị kinh doanh ở các trường đại học của Hàn Quốc nhé. Đây là ngành học mà nhiều du học sinh sau khi kết thúc quá trình học tiếng Hàn muốn lựa chọn để học chuyên ngành, nhưng đại bộ phận các học sinh dường như đều không biết rõ là ngành quản trị kinh doanh học về vấn đề gì, sau khi tốt nghiệp thì làm được những công việc gì, nên hôm nay chúng mình cùng tìm hiểu về chuyên ngành này nhé. Trong đây sẽ có một vài nội dung hơi khó và khô cứng, nhưng vì là những thông tin rất quan trọng đối với những bạn đang muốn học và định học chuyên ngành này, nên nếu các bạn theo dõi đến cuối video thì mình rất cảm ơn các bạn. Vậy ngành quản trị kinh doanh là gì? Trong số những học sinh đang học ngành quản trị kinh doanh thì đại bộ phận các bạn lựa chọn ngành này bởi hai chữ kinh doanh. Các bạn tưởng tượng ra hình ảnh của những CEO điều hành các doanh nghiệp và lựa chọn ngành quản trị kinh doanh, hay ngành quản trị kinh doanh là ngành đào tạo ra các CEO? Những điều trên đều đúng, nhưng có một thực tế là các nhà CEO đang dẫn dắt những doanh nghiệp lớn ở các quốc gia có nhiều người không phải tốt nghiệp chuyên ngành quản trị kinh doanh hoặc thậm chí không học những ngành liên quan đến ngành này. Những CEO như thế này trở thành CEO bằng leadership, nghĩa là khả năng lãnh đạo của bản thân. Đúng là nếu học chuyên ngành quản trị kinh doanh có thể trở thành CEO, nhưng không phải là ngành tạo nên một CEO. Nếu giải thích một cách dễ hiểu thì ngành quản trị kinh doanh muốn trở thành một chuyên ngành nuôi dưỡng tài năng để giúp CEO. Sau đây mình sẽ cho các bạn biết về những môn học được học trong chuyên ngành này nhé. Nếu chia khoa này thành 4 ngành lớn: kế toán, marketing, quản trị nhân sự và ngành tài chính, thì ngành kinh tế sẽ là nền tảng. Mình sẽ cùng tìm hiểu qua về các chuyên ngành này nhé. Đầu tiên là ngành kế toán. Các doanh nghiệp để cung cấp hiệu suất của mình ra bên ngoài, nắm bắt tình hình tài chính hiện tại của công ty thì cần phương pháp có thể biểu hiện được tình trạng tài chính của công ty. Người ta gọi phương pháp đó là kế toán. Việc biểu hiện các thông tin về tài sản, vốn, nợ phải trả, doanh thu, chi phí trong bảng báo cáo tài chính người ta gọi là kế toán. Vì đây là tài liệu cho bên ngoài biết nên phải viết một cách chính xác và đáng tin cậy. Để học được kế toán như thế này thì bạn sẽ bắt đầu học từ các môn như nguyên lý kế toán tài chính, kế toán chi phí và quản trị, kế toán thực hành. Thứ hai là ngành marketing. Nhiều học sinh quan tâm và kỳ vọng về ngành marketing nên đã chọn chuyên ngành quản trị kinh doanh. Marketing là phương pháp doanh nghiệp sử dụng quảng cáo, quảng bá sản phẩm, nâng cao hình ảnh của công ty nhằm tạo ấn tượng tốt với người tiêu dùng. Từ đó bạn sẽ được học về cách làm cho người khác mua sản phẩm của mình. Với việc bắt đầu nguyên tắc marketing, bạn sẽ phải học nhiều thứ như hành vi của người tiêu dùng, quảng cáo sản phẩm, tâm lý người tiêu dùng, nghiên cứu thị trường. Bạn phải học và hiểu rõ về kỹ thuật marketing hay lý thuyết marketing đã được thử nghiệm hoặc nghiên cứu trong lịch sử. Nghe thì có vẻ dễ nhưng thực sự nó là một chủ đề khó. Thứ ba là ngành quản trị nhân lực. Quản trị nhân lực là việc quản lý những người của doanh nghiệp, bắt đầu bằng việc nghiên cứu phải quản lý nhân lực của doanh nghiệp như thế nào để có thể có hiệu suất cao nhất. Quản trị nhân lực gồm các môn học liên quan đến con người như bố trí tổ chức bộ máy công ty thế nào, sẽ phải lựa chọn nhân viên thế nào và sắp xếp nhân viên vào bộ phận nào. Có nhiều điểm khó trong các môn học như quản lý nhân sự, hành vi tổ chức, việc đưa ra quyết định, mối quan hệ lao động. Và thứ tư là chuyên ngành tài chính. Ở chuyên ngành này, ngoài các vấn đề liên quan đến việc kinh doanh của doanh nghiệp, các bạn còn có thể học được các khía cạnh khác nhau của quản trị kinh doanh nữa. Dựa vào quản lý tài chính, chuyên ngành này nghiên cứu chứng khoán được các quốc gia hay các tập đoàn phát hành, và để vận hành tốt việc đó, các bạn sẽ phải học cả cách làm thế nào để quản lý những rủi ro và tài sản nào nên chọn và giữ lại để ổn định tài chính cho công ty, và việc đầu tư ở hiện tại bao nhiêu để có thể mang lại lợi ích lớn hơn trong tương lai. Bạn sẽ phải học cả về những lợi ích, những rủi ro có thể mắc phải để đưa ra quyết định. Từ nãy thì mình đã giới thiệu cho các bạn về những chuyên ngành tiêu biểu của khoa quản trị kinh doanh rồi, nhưng trong mỗi chuyên ngành lại có nhiều ngành học nhỏ, nên những cái các bạn sẽ phải học là rất nhiều.
Và trước tiên nếu được nhập học vào chuyên ngành quản trị kinh doanh, bạn sẽ được học tất cả 4 môn mà mình vừa giải thích ở trên. Để trở thành những chuyên viên về các lĩnh vực trên, bạn hãy lựa chọn một lĩnh vực mà bản thân mình quan tâm nhất trong 4 lĩnh vực rồi học nhé. Bạn muốn trở thành một chuyên viên trong lĩnh vực nào trong các lĩnh vực trên? Kế toán hay marketing hay quản trị nhân lực hay là tài chính? Mình sẽ giải thích qua một số thuật ngữ như chuyên viên kế toán là kế toán công chứng là CPA, chuyên viên marketing, giám đốc marketing là CMO, chuyên viên nhân sự, giám đốc nhân sự là CHO, chuyên viên tài chính, giám đốc tài chính là CFO, chuyên viên kinh doanh, giám đốc điều hành là CEO. Và như những gì mình vừa giải thích, không thể nói rằng ngành quản trị kinh doanh là học những môn để trở thành một CEO để quản lý tốt công ty hay leadership một cách toàn diện về mọi mặt thì sẽ phải học những nội dung liên quan đó. Ngành quản trị kinh doanh không phải vậy. Ngành quản trị kinh doanh là một chuyên ngành nuôi dưỡng nhân tài để có thể giúp việc kinh doanh của các doanh nghiệp một cách hiệu quả nhất. CEO thì bất cứ ai cũng có thể trở thành, nhưng CPA, CMO, CHO hay CFO thì không phải như vậy. Vì trong mỗi lĩnh vực, những người bằng kiến thức chuyên môn và kinh nghiệm của bản thân, họ lên được vị trí cao nhất của lĩnh vực đó thì không ai có thể làm theo một cách dễ dàng được. Và ngành đào tạo ra những chuyên viên như vậy chính là ngành quản trị kinh doanh. Và sau đây chúng mình cùng tìm hiểu về việc sau khi tốt nghiệp chuyên ngành quản trị kinh doanh thì có thể làm việc ở nơi nào nhé. Đầu tiên là ở các cơ quan nhà nước tư nhân. Cơ quan tư nhân liên quan đến chính quyền trung ương và địa phương, tài chính, thương mại, xuất nhập khẩu. Thứ hai là ở các cơ sở nghiên cứu, viện nghiên cứu con người hay quốc gia liên quan đến khoa học xã hội, kinh doanh, kinh tế. Thứ ba là ở các cơ quan ngôn luận, tòa báo, cơ quan truyền thông, các công ty xuất bản. Và thứ tư là ở các công ty. Học ngành này bạn có thể xin việc vào tất cả các nơi như công ty, ngân hàng, chứng khoán, công ty quản lý tài sản, công ty tài chính tổng hợp, công ty bảo hiểm, công ty marketing tư vấn, công ty thương mại hoặc là kế toán. Và cuối cùng chúng mình cùng tìm hiểu về những trường có ngành quản trị kinh doanh nổi tiếng ở Hàn Quốc nhé. Nếu theo đánh giá của cơ quan giáo dục Hàn Quốc thì thứ tự các trường có ngành học quản trị kinh doanh nổi tiếng như sau. Thứ 1 là Đại học Quốc gia Seoul, thứ 2 là Đại học Korea, thứ 3 là Đại học Yonsei, thứ 4 là Đại học Kai và thứ 5 là trường Song Cung Quan. Nếu nhìn vào thứ tự này, các bạn có thể thấy được việc kết quả này gần giống với thứ tự bảng xếp hạng các trường nổi tiếng và tốt nhất ở Hàn Quốc. Thứ tự này đối với sinh viên Hàn Quốc là những tiêu chuẩn quan trọng để lựa chọn, nhưng đối với sinh viên Việt Nam thì tiêu chuẩn lựa chọn lại khác một chút, bởi vì các bạn học sinh nghĩ rằng việc bản thân mình học thế nào quan trọng hơn là việc học ở trường nào. Và trong ngành quản trị kinh doanh thì có nhiều môn học đa dạng, vì vậy có người nói đây là ngành học khó nhất. Nhưng bản thân mình nghĩ rằng ngành quản trị kinh doanh là ngành rất triển vọng. Và mình hy vọng là những thông tin mình vừa chia sẻ sẽ giúp được phần nào cho các bạn đang học và muốn học ngành quản trị kinh doanh. Lần sau mình sẽ cùng tìm hiểu một chuyên ngành khác các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!